Rồi bắt đầu nhé Thảo nhé. Là cái đầu tiên này. Đấy là chọn giữa a coworker with a lot of experience hay là someone who has a good sense of humor. Nào. From my perspective, I would rather choose to work with a colleague has a lot. Chỗ này phải dùng mệnh đề quan hệ cho con nhé. With a colleague thì chỗ này là that has hoặc là who has nhé. Who has a lot of experience. Experience for following reasons. For the following reasons. Thêm the cho con. First of all, working with a colleague with many skills can foster work efficiency. Can foster work efficiency. Rồi, tách ra. Thế thì nên tách hẳn ra thành một câu, xong nói một câu khác để cho nó rõ ra ấy, để cho cái câu nó bị dài thì em nói thế này. First of all, working with an experienced coworker can foster work efficiency. Rồi, em muốn trình bày lý do đúng không? Em nói là the reason is that. The reason is that. Tách thành câu khác cho cậu. The reason is that. Lý do đó là để làm sao đấy mà người ta nghe là người ta biết luôn câu đấy là câu key point của em và câu sau mới là câu supporting detail. Đúng không? Nha. Because they can easily do difficult. Thế thì để nói rõ cho cô là the reason is that. Được chưa? With the experience they have, they can easily deal with ví dụ complicated tasks hoặc là difficult problem gì đấy đó. Therefore, they can do more tasks in high performance than reading. Gian gì đấy cô nghe chưa nghe được, cái nhạc nó hơi bị to ấy, cô không nghe ra. I think it's good for the team they are working in. It is good for the team they're working in. And for the company. Ok. Thế thì em có thể nói là it is good for the team. Good for the team in particular. In particular là nói riêng, nói cụ thể. And the company in general. Đó, và công ty nói chung. Thế nhá. It is good for the team in particular and the company in general. Thế. Second, you can learn a lot of knowledge from them. Ok, you can learn. Thế thì em dùng cái đại từ dâm này hơi nhiều rồi, vẫn nên nhắc lại một tí cho cô. Thế là second hoặc là secondly, you can learn a lot of, ví dụ như là valuable knowledge from an experienced coworker. Hoặc là em có thể dùng cái từ seasoned to be đi. Từ này cũng có nghĩa là có kinh nghiệm. Colleague hoặc là coworker hoặc là teammate cái gì đấy. Em có thể đổi một chút đi. Thế, nào. Đứa nào. If you are having too much experience, then Sau là if you are having too much experience. Nếu họ đang có nhiều kinh nghiệm. he will instruct you in many things related to work. Rồi, ok. Thế thì em có thể đổi thành cho cô như này nhá. Đoạn đấy cô thấy nó hơi bị rườm rà, đúng không nhỉ? Đấy là they can use, họ có thể dùng, đúng không? Their experience, họ có thể dùng kinh nghiệm của họ từ trước đó, đúng không nhỉ? Từ trước đó they can use their experience hoặc là their previous experience to instruct you hoặc là to give you instructions, để đưa cho bạn những cái hướng dẫn. Ok. Thế. For example, I start working in a company and Đoạn này thì em phải chia thành quá khứ, đúng không? Ok, for example, I started working many inquiries about some problems. and I had. Cái đoạn này là cái đoạn em kể lại, đúng không? Ok, thì em nên dùng quá khứ nhá. And I had many inquiries about some And problems. my colleagues are willing to answer all of my questions. And my colleagues were willing to answer all of my questions. Nhưng mà để cho nó chứng minh được là mình có thể học được, tại vì là họ dùng kinh nghiệm của họ để họ hướng dẫn cho mình, đúng không? Thì em nên chốt một cái câu. Đó, đấy là cuối cùng thì tôi đã học được rất là nhiều. Tôi đã cải thiện được bản thân tôi rất là nhiều. Tôi học được rất là nhiều cái quý báu từ họ.
right? Thế thì em có thể nói là eventually, cuối cùng thì em thêm cái đoạn ví dụ của em nhé, em thêm cho cùng một câu đi là eventually, được chưa? Tôi đã tiếp thu được, em biết từ tiếp thu đúng không? Sẽ em dùng từ learn nhiều quá sẽ có thể thành absorbed, được chưa? Rất là nhiều em có thể dùng là a lot of cũng được, thì em không em cũng có thể thay bằng là a great deal of, a great deal of, được chưa? Quý báu, precious, okay, precious knowledge and skills, những cái kiến thức và những cái kỹ năng rất là quý báu. Ok, rồi, và bây giờ đúng không? Và tôi đã trở thành, I have become một cái người mà có năng lực hơn, become a more competent person now. Đó, ok. Thế em nên chốt lại một cái gì đấy, đúng không? Để nó chứng minh cho cái việc là mình học được những cái kiến thức từ họ, được chưa? Đó, thêm cái câu đấy là xong rồi đúng không? Nào, cái 2 trước đi, nào, number 2. From my perspective, I lean toward asking a group of people when the company make a major decision. I lean toward, cái đấy em có cần phải phát âm, nếu không là nó sẽ thành toward đấy. Towards, I lean towards. That towards nhá. I feel this way for the following reasons. The main reason is asking a group of people can create fair environment. Create a fair environment. Nhá. So cô là a fair, create a fair environment, a fair working environment, tạo ra được một cái môi trường làm việc công bằng, được chưa? Rồi, This is because thay vì dùng cái từ this is because thì em có thể nói là the reason is that. The reason is that. Đó, cái lý do là the reason is that. all employees can share their. Thế thì em có thể nói là the reason is that all employees have the freedom, có được sự tự do to, đúng không nhỉ? To speak up their minds. Chúng ta có cấu trúc speak up their minds, có nghĩa là nói lên cái suy nghĩ bản thân, đúng không? Hoặc là share their perspectives. Đó, share their perspective. Đó. Hoặc là contribute their ideas, đóng góp idea của họ. Đó, nhé. Perspective about some problems related to their work. Related to their work, okay. Okay. Thế thì em có thể nói là contribute their ideas to work-related matters hoặc work-related problem. Đó, em đổi luôn thành một cái tính từ là tính từ work-related. Thế nhé. And creating fair environment can express respect from the company. Express respect from the company. And so that many. Thế thì thôi, em có thể nói thế này, diễn đạt lại như thế này nhá. Đấy là working in a fair environment. Đó, làm việc trong một cái môi trường công bằng thì employees are motivated, được khuyến khích, okay, to dedicate more to the company. Thế, được khuyến khích, đúng không? Có động lực để cống hiến nhiều hơn cho công ty. The employees can have motivation to dedicate to the company, and other reason is. Rồi, nên tách ra một tí. The other reason hoặc là another reason is that. Another reason is That can help company make right decisions. Rồi, ok. Đừng có rát, em nên nhắc lại. Được chưa? Em nên nhắc lại. Another reason is, đúng không? Ví dụ involving, ok, a group in decision making process. Đó. Nhưng tức là cho cái nhóm vào trong quy trình làm, đưa ra quyết định thì, ok. Đó. Because Ok, thì em có thể là leads to, dẫn tới, đúng không nhỉ? Leads to right decision. Đấy. Dẫn đến những quyết định đúng đắn. Thế, diễn đạt thế cho nó gãy gọn hơn nhé. the company must collect all employees' reports so that they can have objective opinion, which leads to carefully consider before deciding, and therefore it's easily for a company to make a correct decision. Rồi, ok.
Rồi ok, cái đoạn này của em thì nhìn chung cô thấy nó cũng hơi diễn đạt hơi lằng ngoằng, nên là cô nghĩ là cái ý của câu đấy đây là nhiều người thì có nhiều viewpoint đúng không? Có nhiều quan điểm khác nhau đúng không? Cho nên là khi mà họ collab với nhau thì họ sẽ nhìn ra được nhiều cái vấn đề góc cạnh từ nhiều cái khía cạnh khác nhau hơn, thì cái quyết định nó cũng sẽ sáng suốt hơn đúng không? Thế thì cô có thể gợi ý em thêm bằng cái này. Thế là everyone has their own viewpoint. Mọi người đều có viewpoint, là quan điểm riêng. When they collaborate, they can see problems from different angles. Họ có thể nhìn vấn đề từ nhiều góc độ khác nhau. And make smarter choices, đúng nhỉ? Và đưa ra những cái choices thông minh hơn, là sáng suốt hơn. Em có thể dùng từ smart, hoặc là em có thể dùng từ, như em có thể dùng từ wise, thông minh. Insightful cũng có nghĩa kiểu như là sáng suốt đấy, hợp lý đấy. Ok, thế nhá. thì nó đỡ phải diễn đạt, thế nên nó hơi lằng ngoằng. Em nói đơn giản thôi, hiểu chưa? Rồi, là tiếp. Thấy chưa? Đấy là cái thứ hai đúng không? Chết rồi, cái danh sách của em đâu? Rồi, number 3, cái số 3 nào. From my perspective, I think there are many difficulties of starting your own business. Thế phải là there are many difficult, mà em phải dùng là many difficulties mới đúng, đúng không? Em đang dùng danh từ mà, đúng không em? Difficulties. From my perspective, I think there are many difficulties of starting your own business. Rather than looking at the company, this is well for the following reasons. Rather than looking at the company, this is well for the following. Nói rõ ra, I feel this way. Cái đoạn đấy nó hơi lỏng, nó chưa rõ. I feel this way for the following reasons. First of all, you can deal with many financial problems when you run on a new business. You can deal with many financial problems. Bạn có thể giải quyết được các vấn đề tài chính khi bạn run. Cái đấy là advantages hay là disadvantages em? Cái đấy là thuận lợi hay là bất lợi? Để cô nghe đằng sau. You can be concerned about the capital, because if you don't enough the capital, you can't able to pay for all expenses such as material facilities, recruitment, or marketing. And second, you must be well informed about everything in your company. You must know the strategy to develop the company. You must know the function of all departments in your company. Because if you don't know about this, you cannot create a high work performance. However, if you're working at a company, you have to understand the department you work in. Okay, rồi. From my perspective, I lean toward. Cô hiểu cái đoạn này của em rồi. Rồi, ok. Đây, để cô type cho em một cái cách diễn đạt khác cho nó thoát ý của em hơn nhá. Rồi, ok. Đó, thì cái đoạn của Thảo ấy thì cô hiểu ý của em, nhưng mà để cô hướng dẫn cho em một cách diễn đạt để cho nó gọi là nó thoát ý hơn nhá. Túm lại là ý là bảo là làm sếp thì phải có nhiều cái phải lo đúng không? Thì em có thể nói này. So firstly, money can be a big problem. You need enough capital to cover all sorts of expenses like materials, hiring staff, and marketing. Thế cho nhanh. Now, secondly, as a business owner, you need to know everything about your company, how to make it grow, what each department does. If you don't, it's difficult, it's tough to do well. Nếu bạn không làm được thì rất khó để có thể làm tốt, đúng không? Nhưng mà đoạn này em đang so sánh với cái vụ là, cái câu cuối em đang so sánh với cái vụ là nếu như đi làm thuê thì dễ đúng không? Em có thể nói là on the other hand. Đấy, on the other hand, when you're just working for a company, you mainly need to understand your own department. Chủ yếu bạn cần hiểu cái department thôi. You just have to focus on your own job, without having to stress about all the big decisions like a business owner. Bạn chỉ cần tập trung vào công việc của riêng bạn mà không phải stress về những cái quyết định lớn như một cái người chủ doanh nghiệp. Thế đúng không? Thì có phải em nói thế nên nó sẽ diễn đạt thoát cái ý của em hơn đúng không? Đấy nhá. Đó. Dùng câu ngắn thôi và các cái idea nó rõ cho cô nhé. Rồi, ok. Nào, tiếp tục đến cái nào đây? Cái thứ tư. From my perspective,
traveling is more crucial for personal development. I feel this way for the following reasons. Rồi, đã thấy First được. of all, traveling can enhance your knowledge of Enhance several cultures. of cái gì cultures đấy? Several hả? First of all, traveling can enhance your knowledge of several cultures. Several nhé, đừng đọc là several. Cái từ này này em này. Several, được chưa? Several cultures. Thế, several. Nào. When traveling to another country or province, you can have opportunities to experience new lifestyle. New lifestyle So rồi. that you can learn some lifestyle good for you. Good for you là sao? Chỉ cần là learn lifestyle thôi. Bỏ good for you nhé. Example, I had a trip to Japan 1 year ago. I had a trip đúng không? Em đang đi kể lại. I had a trip to Japan 1 year ago. And I was interested in I was interested in hoặc là I was impressed đúng không nhỉ? I was impressed. Tôi bị ấn tượng bởi, right? By impressed with hoặc impressed by the punctuality of Japanese. punctuality of Japanese. Cái đấy phải phát âm khác, không phải Japanese. Là đọc là Japanese. Em phát âm lại cho cô từ này nhá. Trong âm và knees, Japanese, Japanese. Thì cái này đọc là Japan đúng không? Japan, Japanese. Thế. So after the trip, I started đang kể đúng không? Kể hết cho cô bằng quá khứ. I started changing myself đúng không? Đấy. changing myself by working or go to an apartment on time. Sao lại go to apartment? Đây là đi đến căn hộ hả? Thế thì bằng cách là I started changing myself by trying to be more punctual hoặc là to be more on time, đúng không nhỉ? Ok, tôi cố thay đổi tôi đã thay đổi bản thân một cách cố gắng đúng giờ hơn. Ok, nhá. Thế thì em trying to be more punctual hoặc là more on time at work or at school, ở trường học hay là ở chỗ làm. Thế nhá, rất dễ. And when traveling you can enjoy. Nên tách ra có những cái từ nối cho cô. Được chưa nhỉ? Ví dụ như là cái đầu tiên em nói là for one thing thì tôi thấy thế này. Được chưa? For another thing. For another thing. Đấy, kể tiếp hoặc là additionally, moreover gì đấy. Nào. Well-known dishes. And when traveling you can enjoy well-known dishes. Là tự cầm từ ok. You can enjoy. Ok. Ví dụ a variety of well-known dishes, nhưng mà chỗ này em phát âm như là âm sở nhẹ đúng không? Sở nặng chứ, dishes. Hoặc em có thể dùng từ cuisine. Cuisine có nghĩa là ẩm thực đấy. Second, when traveling you can improve soft skills because when you go to another city or another country, you must communicate with many people there for direction or for buying some food. Rồi ok, cô hiểu ý của em. Cái này là cái số mấy đấy? Cái số 4 đúng không? Rồi, nhưng mà cô vẫn thấy là diễn đạt nó cũng hơi lòng vòng thì cô gợi ý cho một cái cách diễn đạt khác nhá. Để tránh em phải chờ lâu cái lúc cô gõ thì đây. Để cô gõ luôn cho. Rồi, nguyên cái đoạn đấy của em nhá thì cô có gợi ý cách diễn đạt lại như này. Ví dụ này, when traveling, you can enhance your communication skills. Cô nghĩ là cái đoạn em kể ra đấy là cải thiện communication skill chứ không phải là soft skill. Soft skill nó rộng quá. Ví dụ này, for example, when you go to a new city or country, you have to talk to locals to find your way around or to buy food, đúng không? This helps you learn how to communicate better and become more polite. Đó, these experiences can really boost your confidence and social skills. Ví dụ thế, được chưa? Đó, thì nó sẽ diễn đạt cái thoát ý của em hơn đúng không? Nào, ok. Đoạn cuối. I lean to work asking a group of people when the company make a major decision. From my perspective, I lean to work self-study when learning a new language.
language. Okay. I think this way for the following reasons. Okay. First of all, self-study is more efficient than attending language classes. Because of the time you can study. Many classes usually offer 2 or 3 hours to study. But when you study at home, the time is unlimited. Okay. And you can learn whenever you want. But however, for difficult language, you should combine self-study and attend classes. Okay. Self-study acquaint yourself with the language. Meanwhile, attending classes provide you with materials and instruction so that it can easily to improve your language skills. Easily improve your language skills. Ok. Rồi, tương tự nhá. Cô cũng hiểu cái ý của em. Em diễn đạt thế này cũng được, cũng ổn nhá. Nhưng mà để cô gợi ý cho một cái cách khác đây. Đây, cô gợi ý cho nhá. Ví dụ này. Self-study often proves more efficient than attending language classes due to the flexibility it offers. Nhờ cái flexibility đúng không? Nhờ cái sự linh hoạt. Đây coi như là cái key point đi. Đó. In classes, typically, you have only 2 or 3 hours for study, whereas at home, trong khi ở nhà, the time is unlimited, allowing for learning at your convenience. Đó, cho phép bạn học khi thấy tiện, đúng không? However, for challenging languages, a combination of self-study and attending classes will be ideal. Đối với những cái môn, những cái tiếng khó đúng không? Thì cần kết hợp hai cái đấy nó sẽ tuyệt vời hơn. Self-study, familiarize, có nghĩa làm cho bạn quen với, đúng không? Em dùng từ quen cũng được nhá. With the language, while classes provide structured materials and instructions. Thế, ok. Đó. Em có thể thêm một cái, đấy là which, được chưa? Như cái của em ấy, đấy là which helps you, đúng không? Cái thứ mà nó giúp cho bạn easily improve, dễ dàng improve your language skills. Thế, đó, ok. Rồi, thế thôi nhé. Hết 5 chủ đề rồi đúng không? Đó. Có một số đoạn cô thấy là cô có thể có cách diễn đạt hay hơn thì cô có gợi ý cho em một số cách diễn đạt để cho nó thoát ý hơn, với cả sử dụng từ ngữ, ngôn từ các thứ nó cũng đa dạng hơn một tí để em có thể tham khảo nhé. Ngoài ra cô cũng có gửi cho em thêm cả cái sample answer của cái unit này thì Thảo nhớ xem cái đấy nhá.